tắm nợ duyên. Cứ mỗi buổi chiều tan bụi chờ, em còn hoài vọng bóng người thương. Anh hứa với em khi mình nên duyên đến nợ, thì một lá trầu xanh cũng nên dở nên trồng. Cao thắm trầu xanh sẽ thêm đượm thêm nồng. Mỗi sáng tinh sương em gánh trầu ra chợ, trên con đê dài thoăn thoắt đôi chân. Em không sợ nắng vàng làm héo úa lá trầu xanh, mà chỉ sợ người yêu chờ đợi buồn phiền. Dõi mắt kiếm tìm giữa buổi chợ tan, lỡ chuyến hẹn hò tình duyên đôi lứa. Nhưng chờ đợi bạn chung tình, mưa gió cách ngăn duyên kiếp đôi mình. Chờ vẫn thương người sao anh không đến, yêu nhau rồi ngại gì lầy lỗi bước chân. Để em quay về trong thơ thẩn nhớ thương, trầu không nặng gánh mà nặng tình em thương. Nhớ anh phụ em rồi anh không tới nữa, để phiền chớ buồn làm méo lá trầu xanh. Qua thu trùng tới bời trên bờ sông lạnh, em đếm bao lá rụng một ngày thu tàn hiu quạnh. Khung trời mùa buồn buông lạnh, ngỡ ngàng đứng bên cổng rào, nhà anh đang nói cười rộn ràng. Em hỏi thăm hay được đây ngày tân hôn, ngày vui mừng tân hôn của anh với người bên thương. Thôi rồi đâu còn nợ duyên, áo em lại sầu thắm quen lỡ câu mong đợi ngày mai chi hồng thắm duyên. Cớ sao anh dội sai hẹn còn chi tiếng thề ái ân, lời đoán thề sao anh đành quên nhau. Trời ơi ơi thúng trầu xanh còn nắng quăng trên đôi vai bé nhỏ, nhưng gánh tình chung đã gãy đổ từ lâu rồi. Tiếng pháo rền vang pha lẫn tiếng vui cười, anh sắp sửa vui dậy bên duyên. Em cũng bắt đầu làm một kẻ đơn côi, muốn quay về để khỏi thấy cảnh gai mắt trái tay. Sao chẳng muốn bước mà già còn mong ở lại. Trời ơi nỗi khổ đau của người con gái, 18 xuân xanh đã mang mối tuyệt tình. Trên đường về lệ trải bước chân quê, trên bến cũ con đò sao vắng bóng. Đò ơi sao không tiếc thương cho một người vô dòng, mà lại vô vàng tách bến sang ngang. Mưa hay lệ rơi hoài trên áo, gió nguyện ngàn xác pháo trên sông. Thu về rụng lá trầu xanh rụng lá là tình anh hết rồi.
một gánh trầu còn quằn nắng đôi vai, nhớ gánh nặng u hoài muôn vàng kiếp. Mưa rơi lạnh buốt khung trời, anh phụ em rồi em còn biết tình ai.